Good morning, xin kính chào quý vị. What is meditation? Thiền là cái gì? Meditation is a translation from the Chinese word meaning 思修. Actually originated from the Sanskrit word meaning chana, which is transliterated in Chinese as chana, which is has a few meanings. Thực ra cái thiền là từ cái chữ tiếng Phạn, thiền mà theo. This is referring to the Chan technology as transmitted to us by the Chinese patriarchs. Thầy đang bàn về cái pháp môn thiền mà đại thừa mà những tổ sư người Trung Hoa đã truyền tới cho cái xứ này. This is a chana I know, so I don't know everything about meditation. I only can teach you what I learned from my teachers. Thầy chỉ chia sẻ với cùng quý vị những cái gì mà thầy đã hiểu từ những cái vị thầy của thầy thôi. And the Chan that the Chinese learned from, the Mahayana Chan they learned from is originated from India, and that they was transmitted, officially transmitted to China by Venerable Bodhidharma. Cái thiền tông mà người Hoa đó mà biết đó, mà cái nguồn gốc thiền tông người Hoa là được truyền từ Ấn Độ qua từ ngài Bồ Đề Đạt Ma, là vị sơ tổ người Hoa. So Bodhidharma became the first Chinese patriarch, Chan patriarch for China. And then later there's a Chinese master, which is my venerable master, Venerable Shenhua, a Chinese monk who came here to this country in the 60s and transmitted Chan technology to this country. Rồi năm 1960 mấy đó, 66, 67 đó, thì ngài Hòa thượng Tiên Hóa, ân sư của thầy đó, đem cái Phật giáo Đại thừa từ bên Trung Hoa qua xứ Mỹ, cái họ truyền chính thức truyền cái Đại thừa từ Trung Hoa qua xứ Mỹ. So therefore, at that time began the official transition of Mahayana from China into the U.S. And that's when the Chan technology was officially transmitted to the U.S. Thì lúc 1960 mấy đó là cái lúc mà chính thức cái pháp môn thiền tông được truyền từ Trung Hoa về xứ Mỹ. Okay. And what is this Chan technology, this Chan technique, thành cái pháp môn thiền tông là gì? It is, we still use the word Chan because I want to preserve the original teachings of the patriarchs. Thầy vẫn dùng những danh từ của, mặc dù tiếng Việt hay tiếng Hoa đó, hay tiếng Anh đó, để dùng những danh từ tiếng Hoa để mà bảo tồn lại cái tinh thần của pháp môn thiền tông. The reason that we want to preserve the original spirit of the teaching is because, frankly, I don't necessarily understand all of it. That's why it's important to preserve whatever the original teachings is, so that maybe down the road, people who are wiser than I will be able to understand it as well. Lý do mà thầy dùng danh từ ngôn ngữ từ người Hoa đó, mặc dù giúp giảng tiếng Anh cũng vậy, cố gắng giữ những cái danh từ người Hoa để mà tiếng Hoa để mà bảo tồn lại cái tinh thần của cái thiền tông mà được truyền qua xứ này. Tại vì thầy đã quay hết tất cả thiền tông đó, cái thiền tông nó rất sâu xa. Thầy hy vọng là chỉ truyền giảng được cái gì mà thầy hiểu thôi. Rồi trong tương lai có những người khác cao minh hơn thầy sẽ hiểu được cái ý nghĩa, cái thâm ý của các tổ sư. So what is this Chan technology that we practicing? Thành cái pháp môn thiền như tu là cái gì? The Chan is translate into Chinese as 思修
Cái danh từ tiếng Phạn nó được dịch ra tiếng Hoa bằng chana, ý nghĩa nó là tư tu. Sushio meaning thought cultivation. Tư tu nghĩa là gì? Là tu những cái tư tưởng. You cultivate your thoughts. That's what chan is. Okay? What thoughts are you cultivating? Những cái quý vị đang tu những tư tưởng gì? What do you do when you meditate? Khi quý vị thiền, quý vị chuyện gì xảy ra? When you meditate, that's when you go back and get in touch with the kind of thoughts that are inside your heads. They arise in your heads. Lúc quý vị thiền á, là quý vị bỏ thời giờ ra để mà nhận diện những cái tư tưởng đó quý vị có trong đầu đó. Okay? That's what jhana is. That's what meditation is. Cái thiền là như vậy đó. Quý vị phải biết nhận ra mình có những tư tưởng gì. Fundamentally, you reserve the time to meditate in order to recognize your thoughts. What kind of thoughts are present in your head? Because why? Because normally you don't pay attention to your thoughts, do you? You only act on your thoughts. You don't pay attention to them. You don't question your thoughts. Tại sao như vậy? Tại thông thường đó, trong cuộc sống thường ngày chúng ta ít khi mà chú ý tới cái tư tưởng, chúng ta chỉ hành động theo tư tưởng thôi. Đúng không? Normally we get up in the morning, we strike up a thought, and then we act upon those thoughts. We get up and say, okay, let's go wash up. Chẳng hạn như buổi sáng khi quý vị thức dậy thì quý vị bắt đầu hành động theo những cái tư tưởng của mình. Tư tưởng là gì? Đi rửa mặt, đánh răng. Right? You don't question those thoughts, do you? Đâu có thắc mắc hay là suy nghĩ về những cái tư tưởng đó. Mình nghĩ cái gì mình làm cái đấy. So what you do is you act upon your thoughts. This is what we do all day. Cả ngày chúng ta chỉ làm như vậy thôi. Có tư tưởng gì chạy theo tư tưởng đó mà làm. Đúng không? Is that correct? You act upon your thoughts all day. So what meditation does is that stop. Instead of constantly acting on our thoughts, let's stop, don't do anything, sit down and examine what kind of thoughts you have. Thì cái thiền nó đi ngược lại cái dòng đó, cái dòng sông đó. Thiền người nói là thay vì mình chạy theo cái tư tưởng của mình làm hành động theo những tư tưởng của mình, thì mình ngồi lại, mình ngồi xuống, mình không làm gì hết, mình chỉ ngồi mình coi thử mình đang nghĩ cái gì. That's what meditation is. Cái đó là cái thiền. Okay? So that's what you do. You sit down and you take the time to examine your thoughts. Thì mình bỏ thời giờ ra để mình quan sát, mình ý thức được những tư tưởng mình có là cái gì. So what kind of thoughts do you have when you sit and meditate? Tư tưởng gì quý vị có? What kind of thoughts you have? I tell you the first one you have. All of you have go through this process. Tất cả chúng ta khi mà thiền đều có qua những cái giai đoạn như vậy. For example, you have to struggle with thoughts about your physical being, your physical comfort and discomfort. Thì những cái loại tư tưởng đầu tiên quý vị có khi ngồi xuống thiền là tư tưởng về cái thể xác của quý vị. Right? We teach you to cross your legs if you can.
Những cái người mà có khả năng đó, muốn tu tích cực hơn á, thì chúng tôi dạy cho họ xếp bằng, cross your legs, okay? Because when you cross your legs, it feels uncomfortable. It brings you back to reality of your discomfort. Thì cái xếp bằng đó nó làm quý vị cơ thể nó khó chịu, thì nó kéo quý vị lại vào cái cơ thể, thay vì chạy ra ngoài thì mình chạy rút vào lại, mình chúi vào cơ thể. So what happened is that by design, this is the secret of Chan, by design, secret of Buddhist meditation. Cái đây là cái bí mật của cái thiền tông. Là thay vì quý vị để quý vị theo cái habit, tiếng Việt habit là gì không? Cái thói quen, cái thói quen mình là mình chạy ra ngoài, mình chạy đi ra, mình đeo đuổi thế giới bên ngoài, thì mình chạy vào trong lại, mình thấy rằng cái cơ thể mình đang khó chịu. So that is, instead of indulging your habit of going outside and planning things, thinking about other things, now you're forced to think about your body. Does anyone who crosses his or her legs feels no discomfort whatsoever? Raise your hands, please. Có ai khi mà xếp bằng hoàn toàn không có đau chân, đau tay gì không, đau lưng gì không? Có ai như vậy giơ tay cho thầy coi. Okay. The question is, when you cross your legs, you feel any discomfort? You don't feel any discomfort at all. You do feel discomfort. Stay for a while. I can stay for a while. Cross leg back. Yeah, but after a while it hurts. You feel uncomfortable because the blood doesn't circulate. Khi mình xếp bằng như vậy, cái máu nó không lưu thông. And so naturally you feel that it's not as comfortable as when your legs are not crossed. Còn khi mà cái máu không lưu thông như vậy, tự động mình biết là một cảm giác là mình cái cơ thể nó không có thoải mái như thường. Okay, so the first thing about Chan, this is why all these secret practices the patriarchs taught us are for a reason. Thành ra những cái tổ sư mà dạy về thiền tông họ có dạy những cái phương pháp vì một cái lý do rõ ràng. Okay. Because the first thing we do is we are inherently it brings you back to the constant thoughts that are the baseline we have. Tại cái việc đầu tiên khi quý vị lúc mình thiền quý vị để ý ngay là thấy những tư tưởng khơi lên đó, khởi lên như vậy thì quý vị thấy rằng đó, là có những cái loài tư tưởng mà chúng ta thường lo. Đầu tiên là lo về cái thân. So the first thing you see, you worry about your bodies, comfort and discomfort. Right? Either you don't like the discomfort or you like the comfort of crossing your legs. Thành ra tư tưởng cho vị thấy đó là hoặc là mình không thích mình thấy khó chịu, tư tưởng khó chịu về cái thân mình, cái chân nó bị cong nó khó chịu. Hoặc những người mà có trình độ hơn một tí, cong chân thấy người rất thoải mái. Cái đó là cái ưu tư của mình, cái tư tưởng mình nó nặng, cái phần đầu rất thấp đó. Cái cơ bản thế nào là chúng ta lo về cái thoải mái, về cái thiếu thoải mái của cái bản thân. So what happens is that it brings you to the realization that you are one of your primary concerns, your thought patterns, that you worried, you preoccupied with your bodily comfort or discomfort. You see that? And that's what you face with every single time you meditate, and no one knows. No one pays attention. They say, well, why do I have to cross my legs? I sit in the chair. I lean back. It's more comfortable. I like it better. Okay? That's also meditation. Okay? Because it shows you your thought patterns. Okay?
unless you see those thought patterns, okay, you will not be able to see what's happening inside of you. Mình thấy được cái tư tưởng như vậy, những tư tưởng như vậy mới thấy được cái cách suy nghĩ, cách mà hành động của chúng ta. Okay, you're not even aware of your priorities, what your likes and dislikes, then you will not be able to remain in control of your life. Nếu quý vị không ý thức được những cái loại tư tưởng quý vị có, thì quý vị không thể nào có tự chủ được. For example, we teach people, our students, to meditate an hour every day. Chẳng như chúng tôi khuyên những thiền sinh nên thiền, công phu thiền ngày 1 tiếng đồng hồ. Okay, and it is a struggle for most people at first because most people cannot sit still for an hour. Tại vì cái đó là cái chuyện rất khó khăn, ít ai mà có thể đủ cái sức mà có thể ngồi yên được 1 tiếng đồng hồ. Okay, and when you sit every day, mỗi ngày khi quý vị ngồi thiền như vậy, it's a new journey, là một cái khám phá khác biệt. Not every single sit is the same. Every single sit is different. Mỗi lần mình ngồi xuống là có những cái kinh nghiệm nó khác, hoàn toàn nó khác nhau. Okay. So every single time you sit, you discover new thoughts or new patterns of thought. Mỗi lần ngồi xuống thiền, quý vị sẽ thấy những cái tư tưởng khác và có những cái, hoặc là có những cái khám phá mới về những cái tư tưởng trong đầu chúng ta. So what happens is that that is why cultivation is very important. Bởi vì cái thiền nó quan trọng ở đó, tại vì quý vị thấy được cái tư tưởng. Then you realize once you sit there, you make the time to discern your thought patterns. That's when you are able to learn next to concentrate on one thought. Quý vị bỏ thìa ra thiền để làm cái gì? Để tập cái phương pháp, tập phát triển cái khả năng để mà chú tâm vào một cái tư tưởng thôi. As you see all your thought pattern, you see how scattered your thoughts are. Quý vị thấy được cái tư tưởng nhảy lên nhảy xuống hoài, cái đó là cái tán loạn. Thì cái mục tiêu của tư tu là cái gì? Mục tiêu tư tu là để chú tâm vào một cái tư tưởng thôi. Thought cultivation means that you cultivate the ability to concentrate on one thought. That is the objective of Chan. Okay. Thành cái mục tiêu của thiền là thiền tông là gì? Tu thiền, luyện thiền là gì? Để tập phát triển khả năng chú tâm vào một tư tưởng thôi, không cho những tư tưởng khác nó khởi lên. You prevent other thoughts from arising. Okay? It's that simple. Once you understand that, then once you can do that, then you succeeded in Chan. Tại mỗi lần mà quý vị làm được như vậy là quý vị thành tựu được pháp môn thiền. Very simple. So to go from your head, from mind being from being full of thoughts, quý vị để ý chứ coi, cái đầu chúng ta nó hoàn toàn nó đầy tư tưởng hết, từ đủ loại tư tưởng hết mà tới còn một tư tưởng tôi có thể chú tâm vào một tư tưởng thôi, không cho những tư tưởng khác nó xen vào. Cái đó là công phu thiền, cái đó là một sự thành tựu của pháp môn thiền.
Okay? Yes? Shifu had a question. When you have focus on one thought, does that mean you keep having the same thought, or can you actually have one thought that just extends over a long period of time, or is that kind of irrelevant? When you get there, you know. Câu hỏi là Kim nói mà chú ý một cái tư tưởng, một cái tư tưởng thôi, cái đó có nghĩa là chỉ có một cái tư tưởng thôi, hoặc là mình chỉ tiếp tục nghĩ một tư tưởng, hoặc là chỉ một tư tưởng mà nó kéo dài ra. Okay. All right. Before you go from having many thoughts to one thought. Okay. Quý vị đi từ cái trạng thái mà có nhiều tư tưởng cho tới một tư tưởng thôi đó. Okay. You need to go through a screening process, a filtering process. Quý vị muốn được như vậy, quý vị phải bắt đầu gạn lọc những cái loại tư tưởng từ từ. Is that clear? You sit there and you filter out your thoughts. Hay là quý vị bắt đầu ngồi thiền như vậy, quý vị từ cái tâm tán là nhiều tư tưởng nhảy lên, nhiều cái ưu tư mình có, mình gạt lọc hết tất cả những tư tưởng còn lại một tư tưởng thôi. And so the process is that, let's say you taught on concentrating on breathing, your breath contemplation. Chẳng hạn như lúc mà thiền, quý vị được dạy, rất nhiều người được dạy pháp môn quán hơi thở. So what happens is you sit there and you do one thing. The one thought there is you contemplate your breath. You do what you're supposed to be doing. Okay? Thành cái tư tưởng mà quý vị phải quán đó, quán hơi thở đó, quý vị chỉ ngồi đó mà quán hơi thở thôi. So what happens is that all the thoughts arise that will meddle, interfere with your contemplation of the breath. Thành ra cái thông thường khi quý vị những người được quán hơi thở, học quán phương pháp quán hơi thở như vậy, thì người ta đang ngồi quán, đang đếm hơi thở đó, sổ túc đó, thì có những tư tưởng pháp nó khởi lên, nó xen lỏi vào những cái phương pháp, cái việc mình đang đếm hơi thở. Okay, so all the thoughts arise to disrupt your work on contemplating the breath. So your job in cultivation is to recognize those thoughts that arise. Thành cái việc quý vị làm là quý vị phát triển cái khả năng để nhận thức những cái ý tưởng nó đang xen lỏi vào. And you get rid of those thoughts. You don't act upon those thoughts. Thành quý vị nhận ra được những cái tư tưởng nó đang xen lỏi vào đó. Có những tư tưởng như khởi lên như vậy, quý vị không có chạy theo nó nữa, quý vị chặn nó lại. So all you have to do is you recognize those thoughts and you don't act upon those thoughts. You don't follow those thoughts. That's all you do. Okay? Thành mình chỉ nhận ra những tư tưởng nó khơi lên như vậy. Mà những tư tưởng nó đòi nó xen lỏi vào, mình chỉ nhìn nó thôi, mình không làm gì hết. You don't do anything. Yes. Is that what you mean by examine? Just recognize and don't. You recognize. I'm counting. Inhaling, exhaling, 1. Inhaling, exhaling, 2. And then I'll say, oh my God, it smells good. And then second thought is that it smells like phở. It's a Vietnamese dish. The Vietnamese are crazy about phở. It smells like phở. Okay. And the second thought, the first thought arising is normal. Second thought is not. Is it clear? It's normal. When you contemplate this, the noise comes. You see that? The noise just came. That's natural. It's beyond your control. Is it clear? Quý vị đang đếm hơi thở, nó sổ túc hơi thở như này. Bỗng nhiên quý vị âm thanh nó chạy tới. Quý vị đang nghe âm thanh nó tự động nó tới. Quý vị hoàn toàn có cái tự chủ được. Okay? Nó tới như vậy. So you hear the noise coming, which just came. The drill noise, the saw noise that comes.
That's beyond your control. Okay? But you recognize, there's interference. That's all you do. You don't think about how annoying. I drove here, I took the time to come here, and it's not even quiet enough for me to meditate. You get upset. That second thought there is under your control. So you hear the noise, you don't act on that. You don't get afflicted over it. Is that clear? The first thought, the first realization is normal. The second thought, thinking about it, acting upon that, okay, is not advisable. That's what you do. You sit there, you stop. You say, okay? Here's what happens to you. You sit there, you meditate, and all of a sudden you hear this sawing noise, yeah? The saw noise, very annoying. The thought of annoyance arises. Okay? Third thing, you get afflicted. You say, my God, I'm not coming here anymore. Okay? Do you see how it works? It comes. You say, oh my God, this is annoying. And number 3, I'm not coming again because this is no good. So meditation is you develop, okay, and then the fourth thought and the fifth thought arise, so you recognize when oh, wait a minute, I'm not supposed to be thinking about this thing. You backtrack, okay, you stop. As soon as you realize it, you stop, okay, and you go back to your breath counting. And so the sooner you realize, you stop the chain of thought. Quý vị thấy không? Khi mình suy nghĩ như vậy, mình nghe cái tiếng nó xoay, cái tiếng nó cái máy nó cắt, nó là tiếng ồn, thì mình đầu tiên mình có cái tư tưởng nó rất là khó chịu. Cái tư tưởng thứ nhì là khó chịu, tư tưởng thứ ba là mình nói chỗ này kỳ cục quá, tôi tới đây thiền mà nó ồn dễ sợ, chắc tôi không thèm tới nữa. Ok, tư tưởng thứ năm, tư tưởng thứ tư nó là chiều tôi tới cái thiền viện kia nó im lặng mà nó tốt hơn nhiều. Tư tưởng thứ sáu, ông thầy kia ông giỏi hơn ông này nữa. Ok, rồi thứ bảy, ông này kia nổi tiếng hơn ông này nữa. Ok, cái tư tưởng nó chạy liên tục như vậy. Thì lúc khi mà ý thức được như vậy, mình chặn lại. Ok, mình ngừng lại, mình đi trở về cái hơi thở của mình. So you go back. As soon as you realize that these thoughts they're not welcome, you stop, you go back to yet one thought. So meditation is learning to stop yourself before you follow the first thought. Thành cái thiền là giúp quý vị phát triển khả năng mà càng ý thức được sớm cái tư tưởng thứ nhì đó, càng sớm như thế nào càng tốt để mà chặn nó lại, không chạy theo nó nữa. So all you realize that as you hear the sound, the noise coming, you say, it's a noise, that's it. You just realize it, you stop. You learn to develop that ability so that you never afflicted. You understand? Bởi vậy, nếu quý vị có thể chặn lại khi mà nghe được cái âm thanh rồi mà chặn nó lại, không suy nghĩ á, chỉ nói cái này cái tiếng ồn, thì mình sẽ không bao giờ bị phiền não hết. You afflicted, my conclusion, you afflicted is because you follow those thoughts. Quý vị chỉ phiền não tại vì quý vị đã theo những cái tư tưởng như vậy thôi. Yes. That's right. Don't do anything. The reality is that the first thing you hear it, you become annoyed. Okay? And you say, I am annoyed. Stop. Yes. Yes. Hearing, seeing, in Buddhism, it says, the Buddha used the word jian, meaning to see. Trong Phật giáo, Đức Phật mà dạy, Tổ sư mà dạy, thì các ngài dạy là quý vị khi mà dạy về cái kiến là thấy. The jian is actually symbolizes all six sense organs. Cái kiến đó nó tượng trưng cho 6 cái giác quan của chúng ta. Okay?
So the seeing there represents the six sense organs, meaning the hearing, the smelling, okay, the touch, okay, everything. Okay, so you aware of it, and you naturally, the first reaction you have is you be annoyed. Okay, you say stop. There's no need. The noise will stop. You see that? What happens to you is that you become annoyed by the noise, and you stuck at the annoyance while the noise has stopped. It comes and goes. There's no need to be annoyed. But your annoyance doesn't go away. You're stuck with the annoyance, and that's what you don't know why you're so unhappy. Quý vị thấy không? Cái tiếng đồng đó, nó đến rồi nó đi. Rồi khi nó đến là mình phiền não, cái phiền não nó ở lại với mình. Trong tiếng động nó đã ngừng rồi. Âm thanh nó đã ngừng rồi. Mà mình bị phiền não là mình đang bị kẹt. Mình không biết. Yes. Tập trung tư tưởng có nghĩa là mình nhận rằng những cái tư tưởng mình tập trung vào cái chữ niệm Phật chẳng hạn, thì bất cứ những tư tưởng khác mà nó khởi lên đó, là mình không chấp nhận nó, mình gạt nó ra, mình nói không, tôi không cần biết, tôi chỉ có A Di Đà Phật, cái tiếng nó ồn, A Di Đà Phật, cái tiếng nó ồn đó mình biết, nhưng nếu mình suy nghĩ về cái ồn đó mình đang bị tán loạn, mình đang bị tán loạn. You understand that? If you recite the Buddha's name, take an example, another method, you recite the Buddha's name, and the noise comes, and you say Amitofo, Amitofo, Namo Buddha, Namo Buddha, and said noise, and the thought says, oof, how annoying. You stop that thought. Okay? You don't allow that thought. You don't dwell on that thought. Đừng có ở trên cái tư tưởng đó. Mình ngừng lại, mình không chạy theo nó. Yes? The feeling anger? Yes? Right. Yes? Yes. So how do you drop that emotion? It's much more difficult problem to deal with. Okay. Now you're talking about something that is called 偏见, not just 见, but 偏见. You know what 偏见 is? Prejudice. It's a very good question. Câu hỏi rất là hay. Câu hỏi trường hợp mà không phải là cái tư tưởng mình khó chịu, mà chẳng hạn cái tưởng mình là nổi giận. Bỗng nhiên mình giận, đùng nổi giận. Thì thầy nói cái đó là một cái loài kiến. Cái là kiến gọi là thành kiến. Là kiến là nặng nề hơn là kiến thường. You have to discern two things. The jian and the pian jian. Cái phân biệt giữa hai cái kiến và thành kiến. You have to discern between the views, which is the regular sensors, and your prejudices, which are deeper level. Cái kiến đó, you have to first see the jian before you can see the pian jian. You first have to see the view before you can uncover the prejudices. Prejudices is deeper level. It is deeper, at low level. The jian is stuck on your sensors. The pian jian is stuck on your operating system. Cái kiến á, là nó mới trong cái giác quan cái vị thôi. Cái thành kiến nó sâu hơn, nó trong cái bản tính chúng ta luôn. Is that clear? The view is only from your sense organs. The prejudices are deeper. It doesn't need any sense organs. Okay? Now, you first discern the view. And then the pian jian is normally, you cannot see them.
unless someone tells you. Cái thành kiến đó, cái kiến mình thấy được, mình còn thấy được. Cái thành kiến mà rất khó thấy, có những cái người khác thường người ta chỉ mình mới thấy được. Tại mình bỗng nhiên mình nói, for example, has it happened to any of you? You see a person, you hate that person right away. Chẳng hạn như thì cho quý vị bây giờ gặp một cái người đó, mới gặp lần đầu tiên, nhìn cái mặt thấy gì ghét ngay lập tức. Có không? Anyone seen that before? Too often for me. You see, you take a look at first look and say, I don't like this person. Okay? You have that experience? All of you have that experience, right? Except for Bante. Bante is a very nice guy. He likes everyone. Right? It happened to you, right? Before? Once? At least once. Yeah. You see someone, you hate that person right away. You don't like this person right away, right? Happens to me, too often. I can't count anymore. Đối với thầy nó xảy ra quá thường xuyên nữa. Okay? That's called 偏见. Cái đó là cái thành kiến đó. You see that? There's no rhyme or reason why you hate someone. You just, I don't like this person. We're not going to talk to them. No matter what, they smile at you, they give you candies, they praise you. You say, I don't like you. I don't like you. I don't, yeah. Cái đó là cái thành kiến. Mình thấy người ta làm gì làm, mình không cần biết, mình ghét người ta thôi. Okay? That's your prejudices. Nothing you can do about that. Mình không làm gì được hết. For example, in Buddhism, there's a very prime example of that. Bên Phật giáo mình có một cái ví dụ rất điển hình. Okay? For example, the Buddha, chẳng như Đức Phật đó. Most people who see him are very impressed and become respectful. Đa số những người mà gặp Đức Phật lần đầu tiên đó, đều cung kính và rất là ngưỡng mộ Đức Phật. The Buddha has this presence, magnetic presence. Gặp Đức Phật cứ phải có một cái oai nghi, có một oai lực nó rất là tuyệt vời. Okay? Makes people when they draw near the Buddha they become respectful. Những người tới gặp Phật thường ta cung kính và ta rất là ngưỡng mộ. Okay? But there's one person who sees the Buddha and he thinks of killing him. That's Devadatta. Devadatta gặp Phật là đòi giết Phật ngay lập tức. Right? That is the prejudice. Nothing the Buddha can do. Đức Phật không làm gì được hết. Ông Devadatta nhất định là đòi giết Phật cho được. Okay? That's prejudice. You understand that, Janice? The prejudice is much harder to deal with. Okay? That's how you rationalize it. Yes. Once it says, I don't like him. You see how he behaves? That's a second thought already. You understand? The prejudice is, I don't like him. You see? You see how he looks at me? You see how she talks to me? That's two. Okay? Quý vị thấy cái thành kiến nó dễ sợ lắm. Mình ghét. Đó tư tưởng đầu tiên. Tư tưởng gì đó? Có thấy cách nó nhìn tôi không? Có thấy cách nó nói chuyện tôi không? Đó là tư tưởng thứ nhì rồi. Dễ sợ không? Mình chỉ thấy tư tưởng thứ nhì thôi là mình may rồi. Cái thứ nhất mình không ai để ý hết. Most of you don't most of you only stop at second thoughts. You become aware on second thought. Most of you don't realize that the instinctive dislike is the first thought. Quý vị không thấy được luôn nữa là cái tư tưởng đầu tiên mình ghét đó. Cái thấy đó dễ ghét đó là tư tưởng đầu tiên mà không biết luôn nữa. Nó khó như vậy. That's how difficult it is to deal with prejudices. Okay? And that's why you need a teacher. You need to meditate. Bây giờ quý vị phải cần thiền. Quý vị phải cần thầy. Okay? The meditation allows you to see how afflicted you are. Cái thiền giúp quý vị thấy mình, thì quý vị ý thức được cái phiền não của mình. Okay? Ông thầy sẽ chỉ quý vị thấy cái thành kiến của quý vị.
the teacher will show you your prejudices that you take for granted. Cái thành kiến là mình không thấy được, rất là khó, mình coi nó là tự nhiên. Okay? Any other questions? That's why unless you meditate, you go through every day, thành ra trừ phi quý vị thiền đồng là thường xuyên, quý vị mỗi ngày sống mà chỉ chạy theo tư tưởng như vậy, quý vị hoàn toàn không được ý thức mình đang làm, mình mất cái tự chủ, hoàn toàn mất tự chủ. So what happens every day, you don't meditate, you will constantly are chasing after thoughts, your thoughts, and you have no awareness at all. You have no self-control whatsoever. Cả ngày mình sống như vậy thôi, mình chạy theo. Cái người thường, ta không có thiền, ta chỉ chạy theo những tư tưởng của họ thôi. Cái thiền này giúp chúng ta nhận thức được tư tưởng và tìm cách chặn nó lại. So meditation is critical. I'll just prove for you today. Meditation is critical for your own mental health. Cái thiền, ngày hôm nay thầy mới chứng minh cho quý vị thấy, cái thiền nó cực kỳ quan trọng cho cái sức khỏe tinh thần của quý vị. Okay? Because ultimately, thought cultivation, tại vì rốt cuối cùng, cái tư tu là gì? Tư tu is the process, the thought cultivation is the process of cultivating the proper thoughts. Thành tư tu là một cái phương pháp để giúp quý vị tu những cái tư tưởng đúng and let go of the improper thoughts, và chặn lại những tư tưởng nó không đúng. Yeah. Mình chặn lại chứ mình không nên nghĩ. Mình chỉ nên nghĩ cái đề mục của mình thôi. Chẳng giờ thầy khuyên bác là nên niệm Phật. Okay? Chỉ niệm Phật thôi. Thì bất cứ những tư tưởng nào khác, cái hồng danh của Phật đều gạt nó ra. Mình chỉ làm như vậy thôi. Ngồi chuyện gạt vậy. Mà không phải mình dễ gạt nó không chịu đi. Mình cứ ngồi mình gạt nó hoài. Mình tiếp tục mình làm như vậy, bỗng nhiên từ một ngày nào đó từ nó không tới nữa. Ok? Nó giống như rửa tay vậy đó, rửa cái óc vậy đó. Cái đầu óc nó có những tư tưởng nó tới, thì mình rửa tay, mình rửa nó một lần, thì nó chưa sạch, rửa thêm lần thứ nhì, rửa lần thứ ba, rửa nó 10.000 lần tự động nó hết rồi, tay nó sạch bong rồi. Cái óc mình như vậy đó. Mà rửa hoài, mỗi ngày mình cứ rửa thì một ngày nào đó óc mình nó sẽ sạch. So thought cultivation is, she asked a very good question. She said, so you concentrate on one thought. What is that thought? I said, the thought, the concentration of the thought, meaning that you get rid of the thoughts that are unwanted. That's how you cultivate the thoughts. The thought cultivation involves getting rid of, filtering out the thoughts that you don't want. That's what it is. You don't want the thought of afflictions. You say, no, that's not me. Because it makes me miserable. Chẳng hạn cái vị ngồi đó, cái vị nói, tôi không muốn những tư tưởng phiền não nó tới. Mình không muốn, mình gạt nó ra. Cứ gạt nó, cứ gợi lên, mình gạt nó nhận ra là tôi không muốn, đi. Tôi không muốn, đi. Cứ gạt nó hoài. Mình nhất định không dung túng nó. Thì một ngày nào đó nó không tới nữa. If you sit there and say, I'm getting angry. No, I don't want to get angry. No, I don't want to get angry. No, thank you. No, thank you. No, thank you. Eventually, you don't get angry anymore. That's all it is to it. Every single time you get angry, it keeps on coming back. Why? Because it likes it. You empower that thought of anger if you act upon that, if you dwell on that. Mỗi lần tư tưởng nó dần nổi giận, nó gợi lên, cái tư tưởng phiền não nó khởi lên, mà quý vị dung túng nó, thì nó tiếp tục nó tới hoài.
nó ở với quý vị. Okay? You just let go. You just don't act upon it. You just realize, yes, I am angry, but no, I don't want it. I don't want to continue this. Don't validate it. Okay? That's all there is to it. You stop validating those thoughts that you don't want, eventually they don't come anymore. That's meditation. Cái vị ngồi đó mà không chấp nhận những tư tưởng nó tới đó, đừng có theo nó, thì tự động một từ nó sẽ không tới nữa. Nó không thèm chơi cái vị nữa đâu. They don't want to come play with you anymore. It's no fun. He ignores me. Cách mà gạt bỏ một hay nhất á, mình chỉ lầm lơ thôi. Giống như người mình thích đó, thay mình nổi giận mình chỉ lầm lơ thôi, tự động đó họ đâu thèm tới mình nữa. Because the same thing you want to evict people you don't like. You just ignore them. And they don't come anymore. You ignore them. That's what you do. You don't say, I don't like you. I hate you. Every time I see you, I'm afflicted. Guess what? They keep on coming because they like it. Because they see how successful they are in afflicting you. If they come here to afflict you, okay, to make you get angry, and you don't know, I'm not going to get angry. No, I'm not going to get angry. Guess what? They're not going to come anymore. They won't. Yes. No, it's more involved than that. Let's say someone makes you get angry all the time. Như thầy nói câu hỏi như vậy, hỏi bây giờ người ta cái lỗi người ta lỗi mình, thầy nói chuyện nó không phần quan trọng nhất như vậy. Mình ví dụ có một người nó tới chuyên làm mình nổi giận. Okay, this person, maybe a boy who comes and afflicts you constantly. Okay, như con nít đó, nó chuyên môn nó tới nó làm mình phiền não. Okay. You recognize it. You say, I don't know why, but every time I see this boy, I want to strangle him. Như mỗi lần mình thấy đứa con nít mình thấy mình khó chịu, mình thấy gì ghét, thì muốn bóp cổ nó, bóp mũi nó. I see the Vietnamese are saying when you don't like children, you squeeze their nostrils so that you suffocate them. It's supposed to be a cruel thing. It's supposed to be a joke. Oh God, don't take me serious, please. Cái gì mà lần thầy giảng, quý vị khi nào đùa mà thấy mà dám đùa quá, tại sợ quý vị hiểu lầm. Thầy giảng cho người Mỹ nói là Việt Nam coi là bóp mũi cho nó chết, vậy ghét. Vậy ghét đồ mình chỉ muốn bóp mũi nữa thôi. So anyway, so the Vietnamese are saying that you dislike a boy so much you feel like squeezing his nostrils so that you suffocate him to death because he's too stupid enough so he won't know that he's supposed to open his mouth to breathe. Okay? That's very Vietnamese. Very arrogant. That boy is so stupid that when you squeeze his nostrils, he's going to suffocate to death because he doesn't know that he's supposed to open his mouth to breathe. Tại Việt Nam mình chửi hay lắm, chửi khéo, khinh người hay lắm, không? Mình bóp mũi nó, mà nó ngu đến độ, đưa cái nít nó ngu đến độ mà nó quên mở miệng ra rồi nó thở luôn nữa, nó chết ngột. Anyway, that's very Vietnamese. So let's say a boy comes and afflicts you constantly, makes you get upset constantly. Những đứa con nít tới nó làm những cái nó kèn mình. nó nhìn xiên sao, so he looks at you the way he looks at you, he looks at you, he won't listen to you, okay? Nó cách nó nhìn mình, cái cách nó nghịch, nó ngông nghịch với mình, okay? What do? You say, I am not going to get afflicted, no matter what you do. Mình nói, mình tự bảo mình. You tell yourself, I'm not going to get afflicted, no matter what he does. That's the first thing you do. That's the only thing you have control over. Mình chỉ có tự chủ ở cái hành động mình thôi. Mình không cần kiềm chế hành động đó. Superior people do not need to control others, by the way. Superior people only control themselves. Những cái thường nhân, những cái đại trượng phu, người ta chỉ tự kiềm chế, ta không cần kiềm chế người khác. Only you, ordinary people, try to control others. Những người phàm phu mới đòi kiềm chế những người khác.
Superior people do not try to control others. Do you know that? Quý vị biết bí mật đó không? Đại trượng phu đó, người đại nhân, người thường nhân đó, không bao giờ thèm tìm cách kiềm chế người khác. Why not? Why don't superior people try to control others? Why do you insist on controlling others? Tại sao quý vị nhất định phải kiềm chế người khác? Tại sao như vậy? Because you're afraid of their mistakes. Cả quý vị sợ họ làm sai, nó ảnh hưởng tới quý vị. Vì vậy quý vị phải kiềm chế nó. That's why you feel like you have to control others. You want to control your wife, control your children. Okay? Muốn kiềm chế vợ này, kiềm chế con này. Because you're afraid if they make mistakes, they're going to affect you. Right? Muốn kiềm chế vợ con là tại mình sợ họ làm bậy. Chồng con mình làm bậy tại vì họ làm trật thì họ sẽ ảnh hưởng mình. You spend too much money. Okay? That's a big concern for husbands, you know that? Why spend too much money? Okay? You want to control others because you're afraid that their mistakes will affect you, will hurt you. You will be hurt by their mistakes. That's why you want to control them. Superior people don't try to control them because they're not afraid to get hurt by other people's mistakes. Người thường nhân không thèm kiềm chế ai tại vì họ hoàn toàn không sợ bị lây vạ về những cái hành động người khác. Họ hoàn toàn không sợ nhé. They're fearless. They're not afraid of anything. You're afraid. Okay? So anyway, so what you do is you tell yourself, you control yourself. You say, I will not get afflicted. I will not get angry. Thành quý vị nhớ không? Người tu người ta nói bất cứ người ta làm cái gì đó tôi cũng sẽ không bị phiền não, tôi sẽ không nổi giận. Cái đó mới gọi là tu. That's cultivation. That's meditation right there. Meditation is to be aware of your thoughts and stop them. Remember? Thấy không? Cái thiền không? Cái thiền cuối cùng thầy thấy quý vị thấy cái thiền của thầy dạy như không? Đâu phải quý vị phải xếp bằng đâu. Quý vị ý thức được cái tư tưởng mình chặn nó lại, không chạy theo nó, đó là cái thiền. The sitting meditation is only an expedient to get you started, to teach you to learn how to control your thoughts. That's what meditation is. Cái thiền chỉ như vậy thôi. Nếu thiền mà chỉ ngồi xếp bằng thôi đâu phải là thiền. If you think that my meditation is only about crossing your legs, then it's not my meditation. You haven't understood my meditation yet. Quý vị cái tưởng là ông thầy này bắt tụi tôi chỉ ngồi xếp bằng thôi, phải ngồi kiết già thôi. Quý vị hoàn toàn chưa hiểu cái pháp môn thiền thầy đang dạy. Okay? So what you do is you say, no, I will not get angry. You control your anger. Mình chỉ kiềm chế cái cơn giận mình thôi. And so that person will do something else. Mình thấy thằng nhỏ nó thấy mình không giận, nó làm chuyện khác. So you see, something else happens to test your resolve not to get angry. That person will make do something else to provoke you. Người ta sẽ làm chuyện khác để làm mình nổi giận. Nó làm chuyện khác. They keep on doing other things. It's beyond your control. Your control, you control yourself. You don't have to control what the other person does. Nhưng không biết nó làm gì hết. Mình nhất định mình không giận thôi. And guess what? Who's going to get tired in the end? Cuối cùng ai sẽ bỏ cuộc? Think about it. That boy will run out of things to do if you just don't get angry. That's how you win. Mình thắng với chừng đó thôi. Mình không làm gì hết. Cuối cùng nó sẽ hết sức. Nó không làm gì được mình được gì hết. Nó sẽ bỏ cuộc. Okay? Does it help? You will only work on controlling yourself. Quý vị tự chủ thôi. Không cần biết người ta làm gì hết. You don't worry about what happens outside of you. Bất cứ chuyện gì xảy ra ở ngoài chúng ta đó.
Rồi bên ngoài đó mình không cần biết. Mình chỉ tự chủ lại cái tư tưởng mình có trong này khi mình phản ứng lại với cái thế giới bên ngoài thôi. What you do meditation is you control your reaction to the outside world. You understand that? That's thought cultivation. Cái tư tu này là cái vị luyện cái tự chủ cái phản ứng của mình đối với thế giới bên ngoài. Đó là thiền. Okay? Is that clear? And you need a lot of practice. It's not only about talking. Cái này bởi vì mình phải thiền mỗi ngày như vậy đó. You need to practice every day because every day as you hone the skills of self-control. Mỗi ngày mình phải thiền để mình luyện cái pháp môn tự chủ. Mình tập tự chủ thêm càng ngày càng thêm. So every day you practice, it's new skills you're developing. Mỗi ngày nó mỗi khác như vậy đó. Okay? All right, thank you. Let's stop here today and go to lunch. Okay, cảm ơn quý vị. Ngừng lại ở đây. Mình đi dùng trưa.